Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm bánh bò trắng hay là bánh bò mình kẹp chung với lại bánh tiêu rất là ngon. Thì bánh này nó có cái vị ngọt thanh nè, dai nhẹ và cách làm cũng đơn giản lắm. Trong video thì Diễm cũng chia sẻ cách làm bằng gạo tự xay thành bột với lại bột gạo làm sẵn luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bò trắng này với Diễm nha. Diễm chia sẻ cách làm từ gạo xay thành bột trước. Thì gạo mình nên chọn cái gạo mà khi nấu cơm hạt cơm mình ăn nó rất là khô và xốp. Diễm dùng gạo của Ấn Độ này nè. Mình không nên dùng gạo dẻo của Thái Lan nha. Tại vì gạo dẻo khi mà mình làm cái bánh bò nó bị nhão và nó không có độ dai. Mình cần 280g gạo ha. Rồi gạo này mình sẽ mang mình đi vo rửa cho thật là sạch nha. Làm bánh bò thì mình sẽ vo gạo cho tới khi mà mình thấy cái nước vo đó nó trắng luôn. Thì như vậy cái bánh bò ra nó mới trắng, nó dai và nó ngon. Sau khi vo sạch xong rồi thì mình sẽ cho nước không nóng cũng không lạnh vào mình ngâm gạo. Thời gian ngâm tùy thuộc vào nhiệt độ nhà mình. Nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng mình ngâm chừng 6 tới 8 tiếng thôi. Còn nhà Diễm mát thì Diễm thấy Diễm ngâm phải từ 8 tới 10 tiếng. Mình ngâm như vậy để cho gạo nó mềm mình xay nó dễ nhuyễn hơn. Mình ngâm mình thấy là gạo nó sẽ nở và nó trắng. Mình có thể bóp thử cái hạt gạo ha, nó rất là dễ bể ra. Như vậy thì mình xay dễ dàng, còn mình để cứng quá thì mình xay không thể nhuyễn mịn được. Mình đổ gạo ra để cho ráo nước ha, cũng không cần phải thiệt là ráo. Tại vì cái lượng nước này khi mà mình làm bánh mình cũng bỏ đi thôi. Diễm sẽ dùng cái cối xay sinh tố để Diễm xay ha. Thì tùy cái cối nhỏ hay lớn đó, cái cối Diễm thì Diễm cho hết cái lượng gạo đã ngâm này vào luôn. Rồi Diễm cho thêm 700ml nước. Lượng nước này mình cho bao nhiêu cũng được nha. Thì như Diễm nói nước mình sẽ bỏ đi. Vì vậy mình không cần phải canh cho nó chính xác. Rồi mình bật máy lên mình xay cho thật là nhuyễn. Diễm xay 2 lần ha. Khi xay xong mình đổ ra, mình thấy nó trắng và nó mịn như sữa như vậy luôn nè. Trường hợp mà mình xay bột mà nó còn lợn cợn thì như vậy cái bánh mình dễ bị nhão và nó thiếu đi độ dai. Diễm lấy thêm một ít nước khoảng 300ml và Diễm tráng cái cối xay. Sau đó mình cho vào trong cái tô bột luôn. Rồi bây giờ mình sẽ để cho bột nó nghỉ khoảng từ 8 cho tới 12 tiếng. Thường là Diễm để qua đêm, tới sáng thì Diễm làm. Mình để bột nghỉ như vậy giúp cho bột nó sẽ dai hơn. Đây là bột Diễm để được 12 tiếng thì mình thấy cái phần bột nó đã lắng bên dưới, ở trên là phần nước trong. Mình sẽ hớt bỏ cái phần nước ở trên nha. Mình nên hớt cái bọt nó ra trước. Rồi sau khi hớt bọt xong mình có thể đổ cái phần nước này rất là dễ dàng. Mình cẩn thận để mình đổ cái phần nước trong thôi. Rồi bây giờ để chính xác thì Diễm sẽ cân lại cái lượng bột này. Thì nó dao động từ 600 cho tới 620g là được nha. Đừng có nhiều hơn 620g. Thì khi mà mình làm bánh cái bánh nó sẽ bị nhão, nó mất đi cái độ dai. Đó, mình thấy cái bột nó loãng như vậy nè. Còn trường hợp mà mình chắc nước mà lượng bột nó hơn 620g thì mình giảm lại cái lượng nước đường thôi. Cũng không có gì là khó khăn hết. Để cho bánh nó có cái độ dai hơn thì Diễm cho thêm 20g tinh bột năng, hay còn gọi là bột năng ha. 5g đường giúp cho cái bột nó nở dễ dàng hơn. Diễm giới thiệu sơ về men để mình dùng cho cái công thức bánh bò này. Diễm có 2 cái gói men. Cái này là gói men lạc, tức là mình dùng cho bánh mì lạc không có dùng cái lượng đường nhiều. Trong khi cái gói màu đỏ này thì mình dùng cho những công thức bánh mì có lượng đường nhiều. Cái gói men lạc này mình dùng cho công thức bánh bò này cũng được ha. Nhưng mà Diễm thấy nó sẽ nở chậm hơn và kiểu như cái bánh bò nó không có dai bằng. Trong khi cái gói men màu đỏ, tức là men mình dùng cho những công thức mà sử dụng lượng đường nhiều thì cái bột nó sẽ nở nhanh hơn. Và về ăn cái vị thì Diễm thấy cũng ngon hơn là mình sử dụng men lạc. Tại vì trong công thức bánh bò cái lượng đường cũng cao đó. Diễm cho vào đây 5g men ha. Mình nên cân cho nó chính xác. Rồi mình sẽ khuấy cho men nó tan hết vào trong hỗn hợp bột nha. Men lúc mà mình khuấy có thể nó sẽ bị vón cục lại. Vì vậy Diễm lưu ý là mình phải khuấy cho nó tan hoàn toàn. Khuấy theo một chiều và thời gian từ khoảng 3 cho tới 5 phút ha. Khi mà mình khuấy đều rồi thì mình sẽ thấy bột nó có những cái bọt khí nhỏ li ti như vậy. Đó,
như vậy là đạt nha. Rồi bây giờ mình sẽ để cho bột nó nghỉ 30 phút. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị phần nước đường. Bánh bò này thì nó không có cái vị ngọt đậm mà chỉ ngọt thanh thôi. Mình dùng ở đây là 150g đường. Và nước thì mình sẽ cho là 150g luôn. Và mình nên dùng nước sôi để đường nó dễ tan. Và hồi nãy lúc mà cân bột Diễm có nói nếu mà cái lượng bột mình cân hơn 620g thì mình sẽ giảm cái lượng nước này lại. Ví dụ như mình cân bột được 630g đi thì mình sẽ cân 140g nước sôi thôi ha. Mình sẽ khuấy cho đường nó tan hẳn luôn. Rồi bây giờ mình để ở đây cho cái hỗn hợp nước đường này nó nguội. Sau 30 phút ủ bột thì mình sẽ kiểm tra chén nước đường. Mình nên lấy tay mình cho vào. Lưu ý là nó chỉ ấm hoặc nó nguội cũng được chứ đừng có nóng nha. Tại vì nóng mình cho vào nó sẽ làm chết cái men trong cái tô bột. Bột sau 30 phút thì mình thấy nó có những cái bọt khí nhỏ như vậy. Tùy cái nhiệt độ nhà mình nhiệt độ nhà Diễm mát cho nên là nó cũng chưa có nở. Nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng trên 30 độ C chẳng hạn thì bột lúc này có thể nó đã nở rồi đó. Rồi mình cho cái chén nước đường vào. Rồi mình khuấy theo một chiều ha. Cho nước đường nó hòa đều với lại hỗn hợp bột. Thời gian thì khoảng chừng 1 cho tới 2 phút Nhớ lưu ý là mình khuấy bên dưới nha. Tại vì có thể bột nó bị lắng ở dưới đó. Sau khi khuấy xong thì bột nó loãng như vậy. Và mình sẽ ủ bột cho bột nó nở từ 3 cho tới 4 tiếng ha. Nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng thì mình ủ 3 tiếng là đủ rồi. Đây là bột mà Diễm đã ủ được sau 4 tiếng nó sẽ nở lên như vậy. Những cái bọt khí to và nó phồng lên ha. Khi mà mình gạt ra thì mình thấy bên dưới cái lớp bột trong. Và quan trọng là mình thấy nó không có bị một cái lớp nước ở trên. Tại vì nếu mà có lớp nước ở trên như vậy thì cái bột nó quá loãng và cái men nó hoạt động cũng không có được tốt nữa. Khuôn thì mình nên sử dụng khuôn nhôm ha. Diễm dùng khuôn có cái đường kính là 20cm. Khuôn nhôm thì khi mà mình hấp cái bánh nó sẽ có rễ tre nhiều hơn. Diễm cho thêm vào 1/2 muỗng canh dầu ăn và mình thoa dầu đều từ cái đế khuôn cho tới cái thành khuôn luôn ha. Rồi mình sẽ mang cái khuôn này mình làm nóng. Thì Diễm để khuôn vào nồi lúc mà nước chưa sôi luôn. Rồi mình mới bật bếp lên. Rồi từ lúc nước sôi thì mình sẽ hạ xuống lửa trung bình. Và mình để cho khuôn nó nóng trong 5 phút ha. Khuôn nóng càng nhiều thì khi mà bánh xong sẽ dễ lấy ra và nhiều rễ tre. Khi mà khuôn đã nóng đủ thì mình cho vào hỗn hợp bột 2g bột nổi ha. Đây là hiệu bột nổi Diễm dùng. Bột nổi sẽ giúp cho bánh nó có cái độ xốp hơn và cũng nhiều rễ tre hơn nữa. Mình cho thêm vào 8g dầu ăn. Nếu mà mình thích bánh có vị vani thì mình cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani cũng được. Và mình sẽ dùng cái phới lòng mình khuấy theo một chiều cho cái bột nổi đó hòa đều vào trong bột. Lưu ý là mình khuấy đều khoảng chừng 1 phút ha. Tại vì nếu mà mình không khuấy đều thì khi mà mình hấp xong có thể bánh nó có chỗ bị vàng do cái bột nổi nó chưa có tan hẳn đó. Khuấy xong đều thì mình cho bột vào liền trong khuôn và mình hấp, mình không cần phải đợi nha. Thời gian hấp bánh là 30 phút. Dưới cái sửng tre này và cái khuôn có kích thước như vậy thì Diễm thấy bánh nó vừa chín ngon. Khi hấp thì mình luôn giữ cho cái nước nó sôi. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 6,5. Sau 30 phút thì mình mở ra, mình thấy bánh nó đã nở và nó căng lên như vậy thì nó đã chín ngon rồi. Mình nhắc khỏi bếp và mình sẽ để cho bánh nguội ha, hoặc là ít nhất là phải 30 phút rồi mình mới lấy bánh ra. Để bánh ở đây, bây giờ Diễm chia sẻ cách làm bằng bột gạo mà mình mua sẵn Ở đây Diễm có 2 cái gói bột là gói bột gạo tẻ của Bình Thuận và cái gói bột kế bên là bột năng hiệu của Thái Lan ha. Bột gạo mình lưu ý là mình sử dụng bột gạo tẻ nha. Nếu mà mình sử dụng bột gạo thường thì khi mà cái bánh làm xong nó sẽ cứng lắm, nó không có ngon. Bột năng thì mình dùng hiệu nào cũng được, mình chỉ cần cho ít thôi nhưng mà cái giúp cái bánh nó có cái độ dai hơn. Diễm cân ra đây là 280g bột gạo tẻ. Lượng bột gạo này nó cũng bằng với lượng gạo nha. Và Diễm cho thêm vào đây 20g bột năng. Tiếp theo là 5g đường. Về men nở thì mình cho 5g luôn ha. Và lượng nước thì mình sẽ đong vào là 300g hay là 300ml nước ở nhiệt độ phòng, tức là nước không nóng cũng không lạnh.
Và mình cũng khuấy cho cái men nở á, nó hòa đều vào trong hỗn hợp bột. Thì do đây là cái bột làm sẵn đó, thì khi mà mình khuấy xong mình sẽ thấy nó sẽ đặc hơn là cái bột mà mình tự xay. Đó, nó đặc như vậy. Sau khi khuấy đều xong á, thì mình cũng để cho bột nghỉ 30 phút rồi mình mới cho cái hỗn hợp nước đường vào. Thì lượng nước đường á, Diễm có lưu ý như vậy. Lượng đường á, thì mình cũng cho là 150g. Còn về lượng nước á, thì mình có thể cho từ 150 cho tới 180g ha. 180g thì cái bánh bò Diễm thấy nó sẽ mềm hơn, nhưng mà nó lại ít rễ tre hơn. Mình khuấy cho đường tan hết, rồi mình đợi bột sau 30 phút á, mình cũng kiểm tra nước đường ấm tay, mình cho vào trong cái hỗn hợp bột. Khuấy thật là đều, rồi mình cũng mang bột này mình để cho nó nghỉ, nó nở từ 3 cho tới 4 tiếng. Nếu mà nhiệt độ nhà mình quá mát á, mình có thể cho vào trong lò nướng rồi mình để thêm một cái chén nước sôi, hoặc mình bật đèn trong lò nướng để ủ cũng được. Bột này Diễm cũng ủ được 4 tiếng thì mình thấy á, những cái bọt á, nó sẽ khác với lại cái gạo mà mình xay thành bột. Như vậy được nè, tức là mình không thấy cái phần nước ở bên trên nó tách ra và nó có những cái bọt như vậy là đạt ha. Và mình ngửi mình thấy cái mùi á, nó nồng như là mùi cơm rượu vậy đó. Rồi mình cũng làm những cái bước tiếp theo như đối với công thức mà mình dùng gạo để mình xay thành bột. Đó, bánh Diễm hấp xong rồi nè. Bánh nguội rồi á, mình lấy ra rất là dễ dàng. Đó, mình chỉ cần khởi nhẹ nó ra thôi. Cầm lên á, thì mình thấy bánh nó rất là mềm. Mình lắc nhẹ mình sẽ thấy cái độ dai của bánh. Bánh này á, khi ăn mình kẹp vào trong bánh tiêu á, vì vậy nó cần có một tí xíu cái độ dai, nó sẽ ngon hơn là mình chỉ ăn cái mềm hoặc là nó xốp. Để Diễm để hai cái bánh cho mình dễ so sánh nha. Đây là bánh mà Diễm sử dụng gạo để mình xay thành bột nè. Và cái bánh kế bên là mình sử dụng bột gạo xay sẵn. Mình cầm lên mình sẽ cảm nhận được là nó cứng và nó chắc hơn, tại vì Diễm sử dụng 150g nước đó. Nếu mà mình sử dụng là khoảng 180g thì nó mềm hơn, nhưng mà như Diễm nói nó sẽ ít rễ tre hơn. Để Diễm cắt ra thử cho mình xem bên trong. Cầm lên rất là mềm ha. Và rễ tre nhiều lắm luôn. Còn đây là bánh mà mình làm bằng bột gạo xay sẵn nè. Cũng rất là nhiều rễ tre, nhưng bên trên á, thì cầm mình có cảm giác là nó chắc hơn. Và bánh làm bằng bột gạo xay sẵn á, thì Diễm thấy mình hấp mình ăn liền ngon, chứ mình để sang ngày hôm sau thì nó sẽ cứng, nó thiếu đi cái độ mềm. Trong khi đây là bánh mà mình dùng gạo để mình xay thành bột á, thì vừa hấp lên ăn á, cũng ngon, mà mình để sang ngày Diễm thấy lại càng ngon hơn nữa. Tức là nó săn hơn tí xíu và nó có cái độ dai đó, rễ tre rất là nhiều luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh bò trắng này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.